Chào các bạn, hôm nay bếp nhà cô Mỹ sẽ hướng dẫn cho các bạn làm bánh bông lan, trà sữa, trân châu, đường đen. Cô mời các bạn cùng theo dõi. Nguyên liệu để làm bánh bông lan, trà sữa, trân châu, đường đen gồm có trân châu đen, đường cát, trà Lipton, trà khô, bột mì, bột bắp, bột nổi, kem sữa béo, sữa tươi, dầu ăn và đường nâu và trứng gà. Đầu tiên cô sẽ hướng dẫn cho các bạn ủ trà. Để làm bánh bông lan, trà sữa, trân châu, đường đen, cô cần 10g trà lá khô và một gói trà Lipton. Cô sẽ cho trà khô và trà Lipton vô trong ly. Sau đó cho 200g nước đã được nấu sôi và ủ trong vòng 5 phút. Kế tiếp, cô sẽ chắc nước trà đã được ủ trong vòng 5 phút thành 2 chén. Một chén là 100g nước cốt trà và chén thứ hai là 40g nước cốt trà. Kế tiếp cô sẽ nấu trân châu đường đen. Để làm trân châu đường đen cô cần 50g trân châu đen. Khi nước sôi cô sẽ cho trân châu vào. Thời gian mình luộc trân châu trong vòng khoảng 15 cho đến 30 phút. Các bạn sẽ luộc trân châu đen cho thật là mềm. Khi hạt trân châu thật mềm, chúng ta đem xuống và đậy nắp lại, ủ thêm cho đến khi trân châu nguội. Lúc này lượng nước trong trân châu còn ít. Chúng ta sẽ cho 20g đường nâu trộn chung. Và như vậy trân châu đường đen đã được hoàn tất. Tiếp theo cô sẽ hướng dẫn cho các bạn làm bánh bông lan trà. Nguyên liệu để làm bánh bông lan trà gồm có 3 quả trứng gà, 40g sữa tươi, 40g dầu ăn, 1/3 muỗng cà phê bột nổi, 10g bột bắp, 80g bột mì số 8, 70g đường và 40g nước trà. 40g nước trà này cô đã tách ra từ 200g nước trà mà mình đã ủ đầu tiên đó các bạn nha. 3 quả trứng gà cô sẽ tách lòng trắng riêng và lòng đỏ riêng. Lòng đỏ sau khi được tách riêng ra, cô sẽ trộn chung với những nguyên liệu sau: dầu ăn, nước trà, sữa tươi, bột mì, bột bắp và bột nổi. Chúng ta sẽ trộn chung cho thật là hòa quyện. Các bạn theo dõi nha. Sau khi trộn đều hỗn hợp xong, cô sẽ để riêng ra. Và bước tiếp theo là cô sẽ đánh bông lòng trắng trứng với 70g đường cho thật là bông đặc.
Ở đây sau khi mà đánh bông lòng trắng trứng với đường, bông đặc xong cô sẽ trộn lòng trắng trứng vào trong hỗn hợp bột ban đầu. Trộn đều hỗn hợp xong, chúng ta sẽ cho vào khuôn và đem nướng. Các bạn chú ý, khi cho vào khuôn thì đối với bánh bông lan này, vì trong bánh có thành phần dầu ăn, cho nên cô không cần chống dính khuôn. Với định lượng này cô sẽ nướng được 2 ổ, mỗi một ổ có đường kính là 1 tấc. Nhiệt độ nướng bánh bông lan sẽ là 150 độ, thời gian trong vòng 30 phút. Và cuối cùng cô sẽ hướng dẫn cho các bạn làm phần sốt trà để mình rưới lên bánh ăn kèm với lại trân châu đường đen. Sốt trà gồm có 100g nước trà đậm đặc, 50g sữa tươi, 1 quả trứng gà, 15g bột bắp, 30g đường cát và 100g kem sữa béo. Cô sẽ cho lần lượt những nguyên liệu gồm có trứng, đường cát, sữa tươi, nước cốt trà và bột bắp vào trong một cái tô, trộn đều hỗn hợp. Kế tiếp lượt qua rây. Cho vào nồi, khuấy ở nhiệt độ trung bình đến khi hỗn hợp sôi và đặt lại. Khi hỗn hợp sôi và đặt sệt lại, cô sẽ cho kem sữa béo vào
trộn đều và tắt bếp đem xuống để nguội. Bánh bông lan nguội rồi, bây giờ cô sẽ ra bánh, các bạn chú ý nha. Đầu tiên thì cô sẽ đặt bánh bông lan lên trên một cái dĩa. Các bạn thấy bánh bông lan rất là đẹp, bánh rất mềm, xốp. Công thức này rất phù hợp với khẩu vị của người Việt Nam. Độ béo rất là vừa phải ha, bánh không quá ngọt. Cho sốt trà lên trên mặt bánh. Trên sốt trà chúng ta sẽ cho trân châu đen với lại đường đen mà mình đã làm trước á các bạn. Thì tùy theo sở thích của mỗi người, chúng ta có thể cho nhiều hay ít ha các bạn. Các bạn thân mến, như vậy bánh bông lan, trà sữa trân châu đường đen của chúng ta đã được làm xong. Cô mời các bạn cùng thưởng thức nha. Hy vọng qua kênh Bếp Nhà Cô Mỹ sẽ có rất là nhiều món ngon dễ làm. Các bạn có thể tự tay làm ở nhà và không gặp trở ngại nào hết. Hãy liên lạc nếu như trong quá trình làm các bạn có những điều gì thắc mắc, thì Bếp Nhà Cô Mỹ sẽ có thể giải thích và hướng dẫn cho các bạn làm thành công. Không có gì khó nếu chúng ta quyết tâm nha các bạn. Mời các bạn cùng thưởng thức. Hẹn gặp lại các bạn trong video kế tiếp. Bye bye.